Cái quán phở của mình á, nó cũng đã tồn tại 70-80 năm rồi. Nó không còn là phở Bắc, nó cũng chẳng phở Nam. Nó tồn tại ở đây nó như là một cái phở Sài Gòn. Anh tên là Trần Quang Phụng. Hiện tại giờ anh là người quản lý phở Cao Vân. Quán phở này á là do ba anh thành lập từ năm 1947. Khi vào đây á, thì ba anh cũng có bán ở Hà Nội. Sau này đến năm 1960 á, thì mới mua đất dựng nhà ở đường Trần Cao Vân, rồi cũng dựng ở đó mà bán luôn. Cái chữ Cao Vân nó thật sự ra là do người khách thương mà cho mình, chứ cũng không phải là của tên của mình. Thành ra đến khi mình về đây thì mình mới dùng luôn cái tên Cao Vân. Thường thì khách ở đây thì ta biết á, mình ở đây mình chuyên về gầu á, gầu giòn á, cho nên là họ thường kêu gầu giòn nhiều. Nó vừa nạm mà nó vừa hơi có cái gân à. Cái kiểu giống như mình ăn lỗ tê heo vậy đó, nó cái đốt nó giòn giòn vậy đó. Nhiều người ta ăn được thì người ta ăn nó không ngán. Cái thịt bò của mình nó cũng phải lựa cho thiệt kỹ. Con bò nó phải tương đối lớn một chút, cái cánh thịt nó mới dày, nó mới ngọt. Thứ hai là bắt buộc nó phải nóng, là cái con bò đó là thịt nó mới vừa mổ ra, từ lò mổ họ về mình mở cửa ra là họ tới. Thì ở dưới lò dưới là bắt đầu là có thịt xuống là mình xong luôn. Nay chưa có xúc giò nha, đầy lắm luôn rồi đó. Suốt mấy chục năm nay á, là ba của anh nó vẫn sử dụng cái lò than củi. Tại vì á, cái lửa than, lửa củi nó vẫn tốt hơn. Nó lại nhờ cái lò nó dày, nó giữ được cái độ ổn định của cái hơi vậy đó. Cho nên á, cái nồi nước của mình nó sẽ sôi mà nó sôi đều hoài. Cái nồi này là nồi hầm nè, mình hầm xương, hầm thịt ở trong đây. Thông thường á, người ta nấu phở á, người ta dùng đinh, hương, quế, hồi. Mà mình á, lại không sử dụng. Mình chủ yếu là vận dụng vào lửa. Khi mà mình đánh được hết cái hơi hôi của bò đi thì nó sẽ ra cái vị thơm của bò mà nó nguyên bản nhất. Cái màu nước ở dưới nồi hầm á, khi mà nó lên đây qua cái nồi hơi này rồi bắt đầu qua tới nồi lửa, nước nó sẽ lên màu phổ phách, thì là mình nhìn mình cũng sẽ biết được rằng nó là có đạt hay không. Cái quán phở của mình á, thật sự nó cũng đã có những cái giao thoa, những cái thay đổi để mà phù hợp với con người và cái vùng đất ở đây. Nó không còn là phở Bắc, nó cũng chẳng phở Nam, nó tồn tại ở đây nó như là một cái phở Sài Gòn. Rồi, tái gân bình thường, tái nặng như lúc Bắc. Cái chai nước tương lên luôn nha, không sao nữa. Rồi, cho giá số 4, giá số 3 luôn. 128 200. Nước sôi luôn. Có những khách hàng ở đây á, mình có khách đó là 4 đời, đại đồng gia đình là đến. When I first came to Ho Chi Minh City, my mother showed me this restaurant. She used to eat here when she was younger, studying at university. Trường đại học hóa học xã hội và nhân văn. Cái này ngon lắm. Khi mà tới đây á, thì anh cảm nhận lại được là cái không khí hồi xưa. Vô là quán là anh sẽ nghe một cái mùi nó cũng rất là đặc trưng. Sau đó thì tới vị, nó không có thay đổi nhiều, nó vẫn giữ được cái vị hồi xưa cho tới bây giờ. Anh biết cái quán phở này cách đây khoảng hơn 10 năm rồi. Nước phở này ngọt, thanh. Mình đã ăn chỗ nào mình thấy ngon, thấy ok á, và mình quay lại hoài luôn. Có dịp nào mà đi qua Sài Gòn là phải ghé ăn vô được. Mình nhớ cái kỷ niệm, nhớ lại cái hương vị. Có cái bảng để chữ là lấy công làm lời nữa. Của ông già ông mất rồi, ông già ông bán. Cái câu lấy công làm lời của ba anh đã có từ hồi lâu lắm rồi. Tất cả mọi thứ mà mình có, kể cả cái thương hiệu của mình, là từ người khách hàng ban cho.
thì đối đãi lại. Đơn giản như một tô phở mình có thể nấu đầy đặn hơn. Những ngày lễ, ngày Tết, nhà anh là không có lên giá hoặc là phụ thu phụ phí. Coi như là mình trả ơn đời, trả ơn cho khách hàng, tri ân khách hàng. Ông bà nội anh mất sớm, cho nên ba anh phải tha phương lập nghiệp từ nhỏ. Ông nói là ông không được ăn học đến nơi đến chốn, nhưng ông lại rất quý người có chữ. Anh nhớ mãi cái câu không sợ con nghèo, chỉ sợ con dốt. Cho nên gầy dựng được từ một cái xe đẩy mà thành có nhà có cửa để cho con cái được học hành. Ba anh dạy á, mình xuất thân là từ người lao động, là mình là người nghèo, cho nên phải làm việc thì mới có ăn, không ngại khó không ngại khổ. Mình biết thân mình dở dốt, cho nên mình cũng chịu khó làm việc như là một cái trách nhiệm của mình đối với cái người đi trước. Ra kênh phát hiện nhậu quá la. Thật sự ra hết đến ngày hôm nay á, thì bao nhiêu cái công sức của đời ông cha đã tạo ra, mình thì không giỏi bằng, chỉ mong muốn là cố gắng hết sức để giữ gìn cho nó tồn tại, phát triển. Còn đến đời của con mình thì mình cũng cố gắng hết sức là cho cháu ăn học thành tài. Khi nào cháu lớn, nếu như cháu lại tiếp tục muốn nối theo nghề thì sau này sẽ có một cái người tiếp nối công việc cũ của gia đình nhưng ở một tầm cao hơn. Đó là anh rất là mừng và hy vọng là như vậy.